Okay. So, hello, I'm happy to be here with you. Thanks a lot for your invitation. My name is Sylvain Ruiz and I'm from France. I will introduce you to some of my daily work in BIM, but I will start by introducing myself. Originally, I was a surveyor for several years. Then I joined the Europe company. And I had a passion for training, so I continue beside my job in a PhD in education sciences. Then I worked as program director in a postmaster degree in a project management with BIM in a city engineering school in Paris. I came back to the project management, my real fever, in a system company in 2017, where I was a consultant advisor for Société du Grand Paris. I will present you this company just after my introduction. Finally, I'm now head of digital on BIM in the company BG Ingénieurs Conseil. And it's a firm of consulting engineers engaged in the field of infrastructure, environment, building, and energy. And this company is based in France and in Swiss. So I will share with you a few words on change management on this project, and naturally I share as well my beautiful French accent in English. Yeah. Okay, let me. Yes. You finished, so let me translate your introduction first. Mọi người ơi, có một em đang bật mic, em tắt giúp em nha, tại vì nó hơi ồn với mọi người. Thì đầu tiên thì tiến sĩ sinh viên giới thiệu qua với mọi người về tức là về cái CV của tiến sĩ. Về cái background thì tức là anh ấy bắt đầu với cái công tác đó là khảo sát, sau đó thì tham gia làm quản lý dự án ở một số các dự án về giao thông và hạ tầng cho đô thị. Sau khi mà có bằng thạc sĩ và tiến sĩ thì anh ấy lại tiếp tục với lại công tác là làm giám đốc dự án tại một số các dự án mà liên quan đến giáo dục và đào tạo chuyển giao các hiểu biết về BIM. Hiện tại từ năm 2017 đến 2019 thì anh ấy tham gia vào làm một công tác gọi là tư vấn và advisor theo kiểu là cố vấn cho dự án là Grand Paris Express. Đó là cái dự án mà hôm nay anh ấy sẽ trao đổi với chúng ta hôm nay. Và đến đồng thời từ năm 2020 đến tức là bắt đầu từ đầu năm nay ấy, thì ông cũng làm giám đốc về BIM cho một cái trung tâm ở Pháp. Okay, so you can start, continue now. So I divided my presentation in 3 parts. Firstly, I will explain you the project Grand Paris Express. First, and then the BIM in this project of Grand Paris Express. And to finish, I will develop the strategic part of BIM integration in this project. So with my teams, when I worked in this project, it was our roadmap for working with BIM. Yeah. Thì cái phần hôm nay nó sẽ gồm có 3 phần chính. Cái đầu tiên đó là về cái giới thiệu tổng quan về cái dự án tàu điện ngầm tuyến metro ở Paris, Pháp. Mục thứ hai đó là cái kết thúc và các bước mà người ta đã kết hợp, tức là người ta đã áp dụng BIM vào cho cái dự án này. Và cuối cùng đó là những cái định hướng và coi như là những cái bài học rút ra từ cái dự án đã qua, dự án metro ở Paris. Okay. You can see on the picture on the slide, one of the line of this project is line 15, and this is a representation with all the digital mockups of this line. Như mọi người có thể nhìn thấy ở trong cái hình nó bé bé ở phía dưới, đó là cái tuyến của metro của Paris. Thì cái này là một cái... Alo mọi người ơi, ai đang bật mic thì có thể mute giúp em được không ạ? It's around 20 kilometers. Thì nó dài khoảng 20 km. Yeah, this representation.
Okay. So, what can we say about the Grand Paris Express? A lot of things for sure. As an introduction, is the first world project in the field of infrastructure in terms of investment, and the first one as European project. I let you translate. Yeah. Thì về cái dự án này, cái tổng quan thì mọi người có thể nhìn thấy là cái chiều dài của cái dự án, và đồng thời ở đây đó là cái tổng chi phí của cái dự án này thì nó đứng ở thứ tư ở trên thế giới hiện tại, nó vào khoảng 30 tỷ đô. Ok. Okay. Okay. In this huge project, we will have the double of the actual metro linear in the next 15 years, and the project will be completed by 2030. Grand Paris Express, as an automated transit network, is the new metro of the capital region, Paris. With its yes. Okay, so you keep continue. I can translate it later. No, it's a longer Okay. slide, I think. Yeah. Thì cái dự án này thì nó được hoàn thành vào năm dự kiến đó là hiện tại thì cái line 1 như mọi người thấy ở trên thì nó đã được hoàn thành vào năm 2013 rồi. Và hiện tại thì nó đang còn triển khai những cái line còn lại. Ok. With its 68 new stations and 200 kilometers of additional tracks, Grand Paris Express consists of a ring road around Paris, the line 15, on different lines, several lines connecting, developing neighborhoods like lines 17, 16 and 18. Thì cái dự án này thì nó sẽ gồm có khoảng 68 cái nhà ga, và như mọi người thấy ở cái map, cái bản đồ ấy, thì nó sẽ gồm có những cái tuyến bao ở bên ngoài, đồng thời nó sẽ có những cái tuyến gọi là cái tuyến kết nối giữa các ga lên cận đấy, thì đó là cái tuyến cắt ở giữa. Ok. Additionally, Grand Paris Express also involves the extension of existing metro lines to connect them to the existing network. It's 4 new line circles around the capital and provide connection with Paris, 3 airports, business districts, and research clusters. Thì những cái tuyến này thì nó đồng thời nó cũng được kết nối với những cái tuyến metro hiện có sẵn ở dưới ở Paris, và những cái tuyến này thì nó sẽ đồng thời nó sẽ kết nối những cái tuyến đó cùng các khu dân cư với các nhà ga, các sân bay. Yeah. It will service 165,000 companies and daily transport 2 million commuters. You mean 65 million what? Sorry. 165,000 companies. Yeah. Thì cái dự án này nó tham gia vào, tức là có đến tận 65, tức là khoảng 65 các công ty tham gia vào cái dự án này. Yeah. As project organization in the Société du Grand Paris, each lines correspond to a project owner team equivalent to a project department. Thì về cái each line as well is not the same level of construction progress. The first line 15 and 17, are in work phase, while the least are in design phase, like this line 17. Okay, can you wait me a little bit? Yes. Because I have some noisy background. I need to turn it off. Yes. So each line is not in the same level of construction progress. Yeah. The first one, lines 15 and 17, are in the work phase, while the least are in design phase, like the line 16. Yeah. Thì cái dự án này em sẽ dịch lại ở cái đoạn trước lúc mà đang có tiếng điện thoại nữa, tức là cái dự án này nó sẽ gồm nó sẽ chia ra theo từng tuyến, từng ban quản lý dự án theo từng tuyến, và ở trên hết thì nó sẽ có một cái ban quản lý gọi là ban quản lý dự án theo kiểu là ban quản lý dự án metro của thành phố Paris.
thì ở từng cái tuyến sẽ có từng cái ban quản lý dự án khác nhau, và cho nên thì cái dự án này người ta quản lý dự án là quản lý dự án cho tất cả các tuyến chứ không phải là chỉ chia riêng ra từng tuyến, cho nên là nó rất là phức tạp, bởi vì là từng tuyến thì nó lại có những cái giai đoạn thi công và có những cái gọi là những cái sự khác biệt nhau trong cái việc triển khai dự án. And the project is actually it cost 38 billions of euros at this day. 38 billion euro, ok. Billions. Thì Yes. dạ billion. Thì hiện tại thì cái tổng chi phí mà đã đổ vào cái dự án này thì nó đã lên đến là 35 tỷ euro rồi. Yeah. Over these 2,000 kilometers of lines and 60 new stations, we have 180 kilometers of underground structures. 90% of them it's equal to the 90% of all the metro lines. We had 68 new stations. 7 of them are emblematics made by well-known architects. And we have 7 technical and maintenance centers to support the metro system we need. That we need, sorry. Yeah. Thì cái dự án này thì nó sẽ có tổng chiều dài là có khoảng là 200 km. Ở trong đó thì nó có khoảng 180 km, tức là khoảng 90%, đó là tuyến metro ngầm. Có 68 cái tức là có 68 cái ga mới, và trong đó thì nó sẽ tức là những cái ga nó sẽ thiết kế giống nhau, cho nên nó sẽ có 7 cái ga gọi là ga tiêu biểu, tức là những cái ga còn lại nó sẽ thiết kế theo kiểu copy từ những cái original ban đầu, tức nó sẽ có 7 cái thiết kế tiêu biểu, và nó có 7 cái trung tâm gọi là cái depot, không, tức là gọi là cái trung tâm gọi là để bảo hành và sửa chữa các tuyến metro. Yeah. In this moment, there is 15 tunnel boring machines in action. The boring machine is about 100 meters long and 10 meters large. We have sorry. Yes. Yeah. Thì cái dự án này thì nó có 15 các cái hệ thống cái máy khoan, và cái máy khoan từng cái tức là để khoan ngầm ở dưới đất, từng cái máy khoan này thì nó dài khoảng 100 mét, có đường kính là từ 10 đến 12 có đường kính từ 10 đến 12 mét, và nó có đường kính là khoảng 10 mét, và cái tốc độ khoan thì nó khoảng 12 mm một ngày. The tunnels are around 40 meters underground on average, and the project reached the number of 100 sites under construction at the end of the last year. And today there is 2,500 of companies taking part in this project. In the 70% of them are small and medium enterprises. Thì cái độ sâu trung bình của cái tuyến tàu điện ngầm này thì nó khoảng 40 mét ở trên mặt đất, và nó có đến khoảng 100 cái công trường rải rác khắp thành phố Paris, và nó có 2.500, tức là tổng số tất cả các đơn vị tham gia vào theo kiểu là từ nhà thầu tư vấn với lại tất cả các đơn vị tham gia. Và điểm đặc biệt ở đây thì nó có đến tận 70% trong 2.500 các đơn vị tham gia đó là các doanh nghiệp vừa và nhỏ, chứ không phải là các công ty lớn. Yeah. So I will present you a little video about one of the line of this metro made by digital mockup. Yeah. Thì bây giờ mình sẽ xem một cái. Okay. Yeah. Okay.
This video was made by one of the engineer office of this project. Is named Aegis. Yep. So this one is a station, right? A typical station, right? Yes, it was on yeah. one of the typical stations. Yep. Thì mọi người vừa mới thấy ở trong cái video đó thì nó được làm bởi một anh kỹ sư tham gia vào cái dự án này. Và như mọi người thấy đó là cái mô hình 3D cho một cái ga điện hình của cái tuyến metro này. Yep. Okay. About the BIM aspect, I will make some focuses about the BIM approach in the Grand Paris Express. BIM did not start at the same time as the project itself. It began in 2016. In fact, it has been integrated into different phases of construction progress. So we have a BIM approach, which is a progressive approach in the project. Thì BIM ở dự án này nó cũng được bắt đầu từ cái lúc mà dự án được triển khai, thì bắt đầu từ năm 2016. Nhưng mà có một cái đó là từng cái ứng dụng về BIM nó sẽ được tăng cường theo từng cái giai đoạn của dự án. Yeah. This progressive approach is adapted to the need of the several actors. It involves all actors in the construction value chain. By the size of the project and its duration, as a major player, the Society of Grand Paris must take all the players in the construction industry with it. The digital mock-up of this project goes from design to maintenance for all professions of construction sectors. The Society of Grand Paris has produced a BIM charters that you can reach on this web address. Như mọi người thấy, tức là cái như nãy em vừa, tức là nãy tiến sĩ vừa mới nói, tức là cái phương án, cái phương thức tiếp cận mà theo gọi là theo từng giai đoạn ấy, tức là sẽ kiểu nếu như mà mình áp dụng BIM, tức là theo từng cái nhu cầu của từng cái giai đoạn, nếu như mà nhu cầu nó nhiều, áp dụng BIM nó nhiều, nó mang lại hiệu quả lớn hơn, thì người ta sẽ tăng cường cái việc áp dụng BIM ở từng cái giai đoạn đó. Đồng thời thì tùy theo, tức là tại vì cái dự án nó được chia ra từng cái gói nhỏ, và từng cái gói nhỏ này thì nó sẽ được rải rác cho các công ty. Thì SCP ở đây thì phải chịu trách nhiệm, đó là coi như là một người dẫn dắt, tức là sẽ phải chịu trách nhiệm, đó là sẽ hỗ trợ cho các công ty mà tham gia ở phía sau có thể tham gia cùng. Đồng thời thì các digital mock-up, tức là theo kiểu là các mẫu số digital mock, theo kiểu là các mẫu như cái mock-up của mình nhưng mà làm bằng số hóa ấy, thì sẽ được đảm bảo là từ giai đoạn thiết kế cho đến luôn cái giai đoạn thi công. Thì như mọi người thấy ở trong cái link này thì mọi người sẽ có cái bài presentation này. Sau cái chương trình này thì ở đây thì mọi người sẽ thấy là các chapter của BIM đã được bên SCP triển khai. Okay, yeah, you can continue. Okay. When I worked with my team until last year on this project, we are dealing each day with all aspects of BIM, but mainly we are working in perspective of change management with BIM, a larger part of our time. This is the reason what I have chosen to present what could be a strategy for change management in a complex project of infrastructure with BIM. Thì ở cái team làm việc của ông ấy thì nó tại vì dự án này nó rất là lớn cho nên nó có rất là nhiều sự thay đổi mà đã xuyên suốt xảy ra trong suốt cái việc triển khai một cái dự án lớn như thế này. Thì đó là vì sao mà trong cái buổi hôm nay thì ông ấy sẽ tập trung vào cái việc là quản lý những cái thay đổi. I think it could be applied for projects with complexity in construction, not only in infrastructure. I currently use it to change management in my own company today. Và những cái mà anh ấy gọi là tiến sĩ đã đúc kết từ cái dự án này thì hiện tại thì tiến sĩ cũng đang tiếp tục sử dụng ở cái công ty hiện tại. Yeah. So let's start by defining what this approach could be. Like the French sociologist Norbert Alter says,
Change management is a lack of stable state, a transition between two states, which becomes a common situation of the organization, the situation of the creative processes. Tức là đầu tiên thì sẽ nói qua tức là cái định nghĩa của tiến sĩ về cái change management là cái gì, tức là gọi là change, tức là về cái quản lý cái sự thay đổi, tức là những cái thay đổi nó xảy ra đột ngột đấy, thì đó là một cái quá trình để mà chuyển tiếp từ một cái hai cái trạng thái nó không có quen thuộc đến cái trạng thái gọi là nó quen thuộc đối với mình hơn, đồng thời giữa cái trạng thái đó là những cái biến cố nó xảy ra, chuyển qua cái trạng thái gọi là mình có những cái sáng kiến để mà thích nghi được với cái biến cố đó. Yeah. We can divide it literally this approach in 4 parts: diagnose, propose, script, and manage. Cái giai đoạn transition, cái giai đoạn chuyển đổi đó nó sẽ chia ra thành 4 cái đầu tiên đó là mình thấy được nó, cái thứ hai đó là mình có thể đề xuất những cái mà để mà adapt, tức là để mà thích nghi với nó, cái tiếp theo đó là gọi là mình văn bản hóa hay là mình chỉ ra được những cách thức làm cụ thể, tức là từ cái ý tưởng mình ra được một cái gọi là tài liệu cụ thể đi, và đến bước cuối cùng đó là mình quản lý được nó, mình làm chủ được cái sự thay đổi đó. Yeah. On the other hand, a complex project is a system that cannot be broken down into simple and fragmented elements. In complex project case, the number of interactions take part to this complexity. I made an example with a Brook law representation beside the slide. Như mọi người thấy đó là cái dự án mà nó mang tính phức tạp ấy, thì như mọi người thấy nó có thể được chia ra thành các mục nhỏ hơn, và gọi là càng phức tạp thì nó sẽ càng chia ra được nhiều hơn. Ví dụ như mọi người thấy ở phía bên tay phải nó chỉ có một thì nếu như mà nó ở con độ 3 điểm nó sẽ ra một hình tam giác, nhưng mà nếu như nó đã có, tức là nó sẽ có 3 cái đường nối với nhau, nhưng mà nếu như nó 4 điểm thì nó ra hình chữ nhật, và 2 đường chéo nữa nó ra thành 6 đường, tức là nó càng nhiều hơn thì nó sẽ càng là có thêm một cái nhân tố thì nó sẽ ảnh hưởng đến, gọi là ảnh hưởng chồng chéo cái nhân tố khác, chứ nó sẽ không chỉ đơn thuần là chỉ thêm một cái nhân tố đó. Cho nên dự án mà nó càng nhiều thì cái độ phức tạp, các nhân tố tham gia càng nhiều, cái độ phức tạp của nó sẽ tăng theo cấp số nhân. Yeah. Indeed, as project of construction, unlike buildings, infrastructure is a system of systems. Interfaces, several different professions, numerous actors, schedules. As such, there are a complex project. Những cái dự án về hạ tầng ấy thì nó là một cái dự án mà xây dựng lên một cái mạng lưới, ví dụ như em nói là mạng lưới giao thông chẳng hạn, thì bởi vậy cho nên ở đây thì tiến sĩ bảo đó là cái dự án về hạ tầng đó là một cái hệ thống, tức là tại vì mình đang build up một cái hệ thống để mà xây dựng một cái hệ thống khác, nên nó rất là phức tạp và nó liên quan đến rất là nhiều các yếu tố, các thời gian biểu hay là các chuyên ngành khác nhau. Yeah. As example, I'm present you the map of the numerous actors of the project Grand Paris Express. This is the represent of all the different actors of the project. Is one of the representation of this complexity in this project. Tiếp theo thì tiến sĩ sẽ trình bày về một số các yếu tố mà gọi là yếu tố mà nó gây ra, tức là yếu tố then chốt mà nó trong những cái dự án hạ tầng nó mang tính phức tạp. These both project. These both aspects, change management and complexity management, are truly important to manage and understand the integration of BIM. We must remember there is never an easy way for the progression of BIM integration in our project. Thì như mọi người biết, tức là cái việc áp dụng BIM vào cái những cái dự án bình thường nó đã khó rồi, nhưng mà những cái dự án phức tạp này ấy, thì mình hiểu đó là áp dụng BIM để mà giảm bớt cái sự phức tạp, nhưng mà ra thì nó sẽ không hề đơn giản để mà có thể áp dụng BIM vào cho những cái dự án hạ tầng kiểu vậy. And by the way, BIM integration problems is not specifically software problems.
Và cái việc áp dụng BIM vào cho cái dự án tức là những cái dự án nó lớn kiểu này thì nó sẽ không có đơn thuần là theo cái vấn đề của phần mềm nữa. Yeah. According to John Cotter, we can distinguish 8 steps to try to make a success of the change. This approach might seem naive, but it's an easy way to understand this global approach. You have other... Yep. Yep. Okay, you can continue. You have other writers on the subject, but there are French writers, as Autissier and Muto or Gilbert-San, with his model mental strategy. It's a newest book from the past years. Yeah. Cái phương thức để mà quản lý những cái thay đổi thì như mọi người thấy ở các cuốn sách ở phía bên tay phải thì tiến sĩ John Cotter này thì một người khá là nổi tiếng trong cái lĩnh vực là quản lý các sự thay đổi. Thì cái cuốn sách mà to nhất đây, cuốn này thì chắc là mọi người đều biết, đó là cái cuốn sách, em không nhớ cái tên tiếng Việt là gì, nhưng mà theo kiểu là băng đang tan ấy, tức là những cái con chim cánh cụt nó biết băng tan và người ta dựng lên một cái quy hoạch tiến trình để mà adapt với lại để mà thích nghi với cái chuyện mà băng đang tan. Yeah. So I will develop particularly the 4 steps, communicate the vision. In fact, it's important to assure the convergence between BIM and the project management. I will therefore develop this point of view in the building part. However, the following steps 5 to 8 are undertaken in parallel. In our case, it's not necessarily a step-by-step development due to the complexity of the project, because we must lead different goals simultaneously. Như mọi người thấy đó là trong những cái cuốn sách của ông John Coster đó ấy, thì nó sẽ có 8 bước để mà thích nghi với cái sự thay đổi, và từ bước 1 đến bước 4 ấy thì phải làm theo kiểu là tuần tự, bước 1 đến bước 2 đến bước 3 đến bước 4, nhưng mà từ bước 5 đến bước 8 ấy thì nó không nhất thiết là phải làm theo từng bước mà có thể làm đồng thời. Yeah. So finally, what could be a change strategy? And I will share with you a BIM vision and something about the BIM convergence to communicate this vision. Thì ở đây thì tiến sĩ sẽ chia sẻ một cái cách nhìn về một cái tầm nhìn về BIM. Thì cái từ BIM convergence ở đây theo kiểu là cái sự hội tụ của BIM ấy, tức là sẽ đến cái lúc nào đó tất cả mọi người đều có một cái quan điểm chung, một cái cách nhìn chung về cái việc áp dụng BIM, chứ nó sẽ không có phải là mọi người suy nghĩ theo một yeah. The strategy plan is based on 4 pillars. This is the roadmap that I had led with my team for the integration of BIM in the project. We worked with these 4 levels for this strategy. Yes. Okay, you can say it all. These 4 levels are governance of the organization, the project level, the project department level, and the team level. Each level is linked to a specific goal. So you have these 4 goals. The first one is formalize the BIM governance of the project. The second one, structure the project management in BIM. Then the operational assistant to project manager. And finally, the last one is to integrate BIM into project teams. Thì như mọi người thấy ở đây, đó là một cái roadmap, tức là một cái định hướng để áp dụng BIM. Thì nó sẽ gồm có 4 cái bước chính. Như mọi người thấy ở đây, đó là cái ở cái level cao, ở cái mức độ cao nhất thì đó là nó ở mức độ tổ chức. Tiếp theo đó là ở cái mức độ là ban quản lý. Cái mức độ thứ 3 đó là mức độ dự án, và đến cuối cùng, mức độ cuối cùng đó là cái mức độ từng nhóm làm việc. Thì như mọi người thấy, tức là ở mức độ 1 thì mọi người phải xác định được một cái cấu trúc cơ quan để mà có thể áp dụng BIM vào cho dự án. Cái mục thứ 2 đó là ra được một cái cơ sở, một cái cấu trúc để mà quản lý BIM. Cái thứ 3 đó là áp dụng BIM để mà hỗ trợ được người gọi là giám đốc dự án ấy, project manager. Và đến cuối cùng đó là tích hợp BIM vào các công việc của các nhóm làm việc ở bên dưới nữa. Yeah.
So I will develop each of these pillars as objective and actions. Thì okay. thì cho mỗi cái từng cái mục ở trên ấy, tức là 1, 2, 3, 4 ấy, từng cái level ấy thì mình sẽ phải thiết lập những cái mục tiêu và những cái hành động cụ thể mà đạt được những cái cái mục tiêu đã đề ra ở cái roadmap. Yeah. Regarding the first pillar, formalize BIM governance of the project. We have different objectives. Define the validation authorities or the scope of this validation. Develop the BIM capacities and skills of the owner. The owner is almost 200 people. And formalize what the project owner, the roles and the requirements, can expect from its chain of actors as a project management plan or BIM. Okay. Thì ở cái mục tiêu đầu tiên thì dành cho cái tổ chức thì nó ở một cái mức độ high level, tức là mức độ cấp cao, thì nó sẽ rất là chung chung thôi. Thì nó sẽ xác định các phạm vi và các hạng mục quản lý của tổ chức. Đồng thời đó là xây dựng được một cái khả năng về áp dụng BIM ở trong cái, tức là ở đây thì dự án ở đây thì vẫn đang là dự án dự án đường sắt ở dự án metro ở Paris nha. Thì có thể xây dựng được một cái năng lực áp dụng BIM của cái chủ đầu tư, thì ở đây thì nó có khoảng, dự án đó nó có khoảng 200 người. Và đến cuối cùng đó là có thể xác định được là từng cái vai trò của những cái người mà tham gia vào dự án là gì, và những cái yêu cầu của từng cái vị trí đó là cái gì. Yeah. The declination in actions is establish a program to measure the progress of BIM for the actors and among stakeholders and project owners, and establish a documentary corpus of the homogeneous and robust reference framework, the BIM charter, BIM objectives, BIM specification, BIM quality plan, and BIM use cases. Okay. Thì để mà đạt được những cái việc ở đó ấy, để đạt được cái mục tiêu ở phía bên trên ấy, thì cần phải có các hành động. Ở đây thì đó là ví dụ như là xác định ra được một cái chương trình để mà có thể gọi là measure theo kiểu là đo đạc, theo kiểu có thể đánh giá được cái tiến trình áp dụng BIM và các yếu tố áp dụng BIM của những người tham gia vào cái dự án, và đặc biệt là từ phía chủ đầu tư ấy. Tiếp theo đó là xây dựng được những cái tài liệu và những cái hệ thống tài liệu và những cái, gọi là, tài liệu tham khảo, hoặc là như những cái mẫu, những cái template, những cái mẫu có sẵn để mà những người tham gia dự án này có thể sử dụng được. Yeah. The second pillar is the structure of the project management in BIM. The first objective is formalize BIM processes and the working methods for the roles, actors, and validators. I present you specific processes about collaboration in this project of Grand Paris, and you can see all the different processes and sub-processes. Thì cái hình nó hơi bé, nhưng mà cũng như hồi nãy, tức là cái mục hiện tại là đang nói về cái về các ban quản lý nằm dưới cái tổ chức, thì cho từng cái ban quản lý này thì nó phải đi sâu hơn vào cái việc đầu tiên nó phải làm, đó là hình thành được các quy trình để mà áp dụng BIM. Và những cái hình đó nó hơi mờ, nhưng mà kiểu như ở trong cái quy trình đó thì mọi người có thể thấy đó là từng cái role và từng cái bước làm việc, cái flow, cái hồ sơ nó sẽ chạy như thế nào, từng cái quyết định nó sẽ ra như thế nào, thì nó sẽ được quy định hết tất cả, và mọi người tham gia đều dự án đều phải biết. Yeah. The elaborate processes is not the only part. The other part of necessary to BIM adoption is the life cycle. The first one is elaborate the list of processes, then make a cartography of the processes. The third is modeling the processes on sub-processes. And 4, disseminate the processes. The last one is about manage and control the processes.
Sorry, but it's too small, so we cannot see the. Okay, so yeah. Can you try to make it bigger so it's. Shall I repeat, perhaps? No. Because the process, the example process that you just showed is quite small, so. Yes, right. Yeah. Yes, it's more to represent the complexity of the collaboration in the Okay. Yeah, the project. because yeah, I just worry if people would like to see it, but and anyway, if they don't want to see it. You have Thì horizontally it's one line for one actors. Yeah. And vertically is the development of the workflow of the collaboration process. Yeah. And the different step of this collaboration between all the actors. Yeah. Thì ở cái hình đó tại vì em thấy nó hơi nhỏ cho nên em hỏi thêm, tức là theo cái chiều dọc ấy thì nó sẽ có là ví dụ như theo từng cái cột chia chiều dọc ấy thì nó là từng cái đối tượng mà tham gia vào cái dự án, và theo cái chiều ngang ấy đó là cái quy trình để mà các đối tượng tham gia vào dự án có thể kết hợp được với nhau. Yeah. Okay. The other objectives are verify and structure and amend the final BIM project documentation, and support on contractual application on past deliverables, completeness, drafting and application. Và cái mục tiêu tiếp theo của các ban quản lý lúc mà áp dụng BIM ấy thì là phải xác định được gọi là cái theo kiểu là xác minh được các giấy, tức là theo kiểu verify là xác minh hoặc là làm rõ được các tài liệu mà đã sử dụng BIM mà xuyên suốt cái dự án ấy, và có thể điều chỉnh nó một cách dễ dàng. Cái tiếp theo đó là có thể hỗ trợ được cái công tác quản lý hợp đồng, tức là nếu như mà tức là tích hợp được BIM vào trong cái công tác quản lý hợp đồng luôn, và nó sẽ đơn giản hóa hơn cho cái việc là quản lý tất cả các nhà thầu. Yeah. As action, we have to establish process and methods with deliverables, dates that commit the actors, who, when, what, in which order. List and identify contracted BIM documents for the owner requirements. Identify all necessary BIM milestones over the next steps, starting with the project's BIM documentation to develop a BIM action plan for the future. And finally, make a projection of project events as the deliverables to better anticipate them in terms of BIM prediction. Yeah. Thì để mà làm được những cái việc ở trên ấy, ví dụ như ra được những cái quy trình ấy, thì nó sẽ cần có bốn cái hành động chính. Cái đầu tiên ấy đó là sẽ phải tạo lập được những cái quy trình và những cái cách thức để mà chuyển giao tài liệu giữa các đơn vị tham gia, và giữa các yếu tố, ví dụ như là ai làm cái gì và thời điểm nào và làm cái gì, và cái thứ tự làm việc của người ta sẽ như thế nào, thì nó phải có được, tức là những cái thông tin đó thì phải thu thập được hết. Cái việc tiếp theo đó là list, tức là theo kiểu chỉ ra được và đồng thời xác định được là các tài liệu mà liên quan đến BIM mà cần thiết để mà phù hợp với các yêu cầu của chủ đầu tư. Cái tiếp theo đó là xác định được các milestone, tức là các cột mốc chính của dự án mà liên quan đến BIM, đồng thời thì có thể xây dựng được một cái chiến lược áp dụng BIM. Và đến cái cuối cùng đó là một cái gọi là một cái plan, một cái dự báo ấy về gọi là cho những cái và sản phẩm mà từ cái việc áp dụng BIM ra, ví dụ BIM production, ví dụ như là bản vẽ hay là mô hình kiểu vậy. Yeah. Okay. So the third pillar is about to assure the operational assistance to project managers. And you have three objectives: accompanying and supporting BIM project departments, initiate proof of concept on specific topics in BIM, and support the BIM manager of the client in this deployment process.
Đến cái mục tiếp theo đó là tức là từ cái ban quản lý thì mình đến cái mức độ thấp hơn, đó là ở cái mức độ đó là quản lý dự án. Ở quản lý dự án thì cái mục tiêu đó là cái đầu tiên đó là hỗ trợ cái việc áp dụng BIM và tuân thủ cái việc áp dụng BIM của ban quản lý dự án. Tiếp theo đó là what is the POC mean? Sorry. Proof of concept is a Yeah. pilot project, something like a pilot project. Yeah. Thì cái tiếp theo đó là tạo ra được một cái pilot project, tức là cái theo kiểu là những cái mẫu thí điểm ấy, chứ không phải là dự án thí điểm luôn mà nó tức là nó ở thấp hơn, tức là nó theo kiểu là những cái mẫu thí điểm và để mà áp dụng BIM vào từng cái hạng mục cụ thể. Và cái cuối cùng đó là support được tức là hỗ trợ được cái người quản lý BIM của chủ đầu tư trong cái việc quản lý từng cái quy trình làm việc. Yeah. The actions linked to these objectives are to carry out audit reports, digital mock-up about documentary, contractual, to project owners teams, to carry out critical evaluation of financial proposal as advisor, support and monitor the implementation of the common BIM data environment, and the BIM collaborative and platform to address to the entire project life cycle, to formalize the commissioning mission with BIM, and finally to prepare BIM recommendations for facility management. Những cái công việc mà cần phải thực hiện ở đây ấy, thì đầu tiên đó là phải triển khai, tức là phải triển khai và hoàn thiện được các báo cáo để mà kiểm soát, ví dụ như là kiểm soát về tài liệu này, kiểm soát về hợp đồng này, hay là kiểm soát về các digital mock-up, tức là các kiểu như là mẫu số, mẫu digital. Tiếp theo đó là thực hiện các đánh giá về mặt tài chính. Tiếp theo đó là hỗ trợ và theo dõi cái việc áp dụng BIM của những cái cơ sở dữ liệu dùng chung, tức là của việc áp dụng BIM ở cái tiếp theo đó là formula. Có thể tạo lập được một cái để mà bắt đầu một cái gọi là chuỗi nhiệm vụ để mà có thể sử dụng BIM. Và đến cuối cùng đó là chuẩn bị những cái định hướng cho cái việc áp dụng BIM cho công tác quản lý và vận hành cái tuyến metro sau này. Yeah. Finally, the last pillar is integrate BIM into project teams. The main purpose is creating a strong coalition for change, and define and implement an appropriate training plan. Và cái tiếp theo nữa, tức là cái này nó liên quan đến cái việc quản lý cái việc thay đổi. Thì tất cả những cái việc mà cái khung làm việc mà mình đề xuất ra ở đây ấy, thì nó có thể hỗ trợ cho cái việc những cái thứ mà nó thay đổi trong suốt cái quá trình làm việc. Yeah. As consultant advisor, we have developed a training program for our client in 4 parts. It's necessary to count 1/2 day per module. The topics for the training program were about, the first one about BIM design and engineering, the second one BIM procurement and construction, and the third prepare BIM operation as build record and maintenance phase. And the last one was about BIM as decision support tool with virtual and immersive reality. Yeah. Ở đây thì trong cái dự án metro này á, thì phía bên của tiến sĩ cũng đã chuyển giao một số các chương trình đào tạo liên quan đến BIM dành cho phía, tức là phía bên ban quản lý dự án cũng như phía chủ đầu tư. Các nội dung của các buổi chuyển giao đó nó đã liên quan đến, thứ nhất đó là BIM cho công tác thiết kế này, BIM cho công tác đấu thầu này, BIM cho công tác vận hành này, đồng thời là thêm một cái mục đó là virtual, tức là theo kiểu quản hiện thực, gọi là gọi là theo kiểu mọi người kiểu như là có thể trải nghiệm được cái tuyến metro đó một cách trực quan ấy. Yeah.
And the last objective is about assist in defining the BIM maturity expected from stakeholders at the different phases of the project. Yeah, you can continue on, so I can. Okay. Okay. As action, we had to create an entire BIM network of people transmission belt who are working as lever to advance this program. We had to adapt the training plan to the needs of the owners' project teams and implement BIM case study step by step as BIM project review, BIM 4D or BIM 5D. Thì những cái mục tiêu của cái giai đoạn mà tức là từ cái cho từng nhóm ấy thì nó cũng sẽ là tuân thủ theo những cái đã được đề ra ở phía trên. Và những cái công việc chính của phía bên của cái nhóm làm việc thì nó sẽ là tạo lập được một cái những cái hệ thống làm việc để mà từ đó mọi người có thể trao đổi thông tin được với nhau, đồng thời đó là sẽ triển khai các theo các buổi các training plan. Cái bước cuối cùng đó là thực hiện các BIM, tức là các cái case study cho BIM từng bước. Nó có thể là BIM 4D hay là BIM 5D. Yeah. Okay. So, in my point of view, change management is really important in BIM integration. I said often in BIM is 30% of technology and 70% of humanity. It's writing in the book of Ardin and McCool about BIM project management. Yeah, I lost you a little bit. So how many percent for the humanity? How many percent for BIM is 30% of technology and 70% of humanity. Yeah. Thì về cái việc áp dụng BIM ấy, thì nó sẽ không có phải là về công nghệ mà nó chỉ là 30% công nghệ thôi và 70% thì đó là về con người. Yeah. I can testimony on it because each day I try to work on BIM, but more about human aspect than technologies. Và cũng đó là cái lý do mà vì sao, tức là công việc của tiến sĩ bây giờ thì tiến sĩ cố gắng để mà làm việc về cái mặt con người cho việc áp dụng BIM thay vì là tập trung quá nhiều vào cái việc công nghệ cho BIM. Yeah. We have to take into account the BIM maturity, the both phases, the maturity of the project and the maturity of the people from start of the project. Và để mà tập trung vào con người ấy, thì mình phải tập trung vào cái khả năng của từng cái cá nhân cụ thể, mà lúc mà tham gia vào cái dự án ban đầu ấy, mình phải nắm được những cái đó thì mình mới nói đến chuyện cái áp dụng BIM theo cái kiểu là công nghệ. Yeah. Besides, I don't work with modeling tools. It was not really my business. It's not the heart of what I have to do, especially as advisor for the owner on this project. But in such complex project, we have to keep in mind some different points I let you translate before I continue. Tức là tiến sĩ sẽ không có trong những cái công việc cố vấn của tiến sĩ thì tiến sĩ cố vấn cho chủ đầu tư của tiến sĩ ấy, thì tiến sĩ không có tập trung nhiều vào những cái ví dụ như là những cái việc mà dạy mô hình, thiết lập mô hình như thế nào ấy, nó không có quan trọng, mà nó quan trọng bằng việc là thay đổi những cái cách suy nghĩ, cái cách tư duy để mà mọi người có thể áp dụng BIM, để mà mọi người cách nhìn của mọi người đối với việc áp dụng BIM ấy, và sẽ có những cái điểm nó rất là quan trọng đó về cái việc thay đổi, gọi là quản lý cái việc thay đổi ấy, thì như đã trình bày ở phía trước. Yeah. Okay, but in such complex projects, we have to keep in mind that we have to be aware to answer to real convergence between project management and BIM. The issue is to target a project management BIM integrated. Do not confund the BIM target and the transition to BIM. Most of the time, we have to deal with the transition to BIM more than a state of BIM stabilized and finished, and we acting as if we have already joined the stabilized status. It's a trap in which BIM could be damaged inside the project. Change management is the most important part for succeed in integration.
of digital in our project. It's a mindset of every day. Do not avoid it. Như mọi người thấy đó là đôi khi cái việc mà áp dụng BIM vào một cái dự án mà nó phức tạp ấy, thì nó không có phải là hỗ trợ, không có giúp cho cái dự án đó, mà nó chỉ khiến cho cái dự án đó nó càng khó khăn hơn thôi. Đôi lúc nó có thể làm hỏng luôn cả cái dự án, tại vì mọi người hiểu là ở trong cái change, tức là ở trong cái việc quản lý cái việc thay đổi ấy, thì nó sẽ có từng cái bước một, và đôi khi cái việc áp dụng BIM vào từ đầu vậy á, thì lúc mà cái hiệu quả của BIM thì chưa thấy đâu, nhưng mà mình lại phải đối phó với những cái sự thay đổi và đột ngột của cái việc áp dụng BIM cộng với cái việc dự án phức tạp, cho nên là đôi lúc nó có thể là cái việc nó rất là nguy hiểm. Và cho nên thì ở đây cái việc mà thay đổi cái tư duy của mình về cái việc chấp nhận sự thay đổi, đó là tức là tại vì thay đổi nó luôn xảy ra hàng ngày, mình không có thể nào mà tránh được nó được, cho nên mình phải chấp nhận nó. Yeah. BIM is just one of the first steps in the digital world. There will be more. The French and European engineers have to be ready to the next step in constructions. Few players are coming on the place. Competitivity become global, and digital is coming. Yeah. Thì cái việc áp dụng BIM nó chỉ là cái bước ban đầu của cái việc số hóa trong ngành xây dựng thôi. Và ở châu Âu hay là ở tất cả những cái nước nào ấy, thì mọi người, tất cả các kỹ sư thì đều phải sẵn sàng cho cái việc đó. Tại vì nó sẽ trở thành một cái gọi là cái sự cạnh tranh toàn cầu trong cái lĩnh vực số hóa này. Yeah. So I would thanks to my BIM team and my BIM followers in my work from all the day, and thanks to my all my BIM friends that I met on this road of BIM. Yeah. Sorry, I just lost you for a few seconds. Yes. Sorry. I just lost you for a few seconds. Can you repeat? So it was about my BIM team and my BIM followers that I would thank them in this presentation, because it's my co-workers in BIM, and yeah. Yes, I progress in maturity in BIM as well to work with them. Ok. Và cái bước, tức là tiến sĩ chỉ muốn là nhân cái cơ hội hội này thì muốn cảm ơn tất cả những cái người mà đã làm việc với tiến sĩ, đồng thời là cảm ơn tất cả mọi người hôm nay đã tham gia ở đây. Thì những cái người mà tức là sẽ gặp nhau bây giờ, hoặc là sẽ gặp nhau trên cái việc con đường mà áp dụng BIM. Yeah. Okay. Thank you. Oh, the last one is not coming. I don't know why. It's blocked about this one. Okay, yes. Thank you for your translation, and thank you for your addition. And have a great time with BIM in your different projects. Yeah. So I think now we have some questions. So okay. Let me. Yeah. Thì đến cuối cùng thì tiến sĩ muốn cảm ơn mọi người vì đã tham gia vào cái buổi trình bày ngày hôm nay. Thì bây giờ mình sẽ để có một số cái câu hỏi ở đây. Chờ em chút xíu. Ok, có một cái câu hỏi ở ngay trên thì so Sylvian, so the first question to you. Yeah. To you for a BIM manager. Sivan, can you stop sharing so Thanh can share the screen for the question? Thành ơi, Thành share cái màn hình câu hỏi. Không, vấn đề là nó không có cái câu hỏi nào hết. Nó chỉ có một câu hỏi ở bên trong Zoom. Trong Slido không có câu hỏi hả? Ok. Yeah, đúng rồi. Ok, rồi. Okay. So sorry, I cannot share my screen now, but the question will be, according to you, for a BIM manager, how many percent, so for his requirement, how many percent would be the technical skill, and how many percent would be the experience? So the balance between the technical ability and the experience. Sorry, how many percent was the technical issue and what?
how many like for the requirement for a BIM manager, how many percent should be the technical experience, technical ability, and how many percent should be the experience? I think it's not the way I would share the aspect of BIM, but I think it's more a question about maturity, and that it links as well to the role in the project. It's not the same in my point of view for a BIM manager or for a modeler or a coordinator. These different roles have not the same part of technique in their approach of BIM. A BIM manager, in my point of view, is more about BIM management and documentation, less about technical aspects. And the other way, a coordinator is more about technical aspect and coordination and collaboration, and the modeler is more about technical aspect and software aspect. Yeah. I don't know if I answered the questions. Yeah. Tức là cái câu hỏi của anh ở đây thì câu hỏi của anh Khương ở đây thì em tức là tiến sĩ cũng không thể nào mà đưa ra một cái phần trăm cụ thể được, nhưng mà theo kiểu rất là người mà quản lý BIM ấy thì đương nhiên thì người ta phải có những cái kiến thức về những cái phần, tại vì cái công việc mà áp dụng BIM ấy thì nó thiên nhiều hơn về cái công tác kỹ thuật, nên đương nhiên là người ta phải có các kiến thức về các phần mềm, về các kỹ năng về sử dụng phần mềm, đó là cái yếu tố then chốt nhất. Và những cái yếu tố khác ví dụ như là thiết kế hay là tức là những cái kinh nghiệm làm việc ấy thì nó cũng sẽ hỗ trợ. Và nếu như mà mọi người có cái câu hỏi nào mà muốn hỏi trực tiếp thì mọi người cũng có thể mở mic lên và hỏi trực tiếp, có thể hỏi bằng tiếng Việt luôn cũng được, không sao. The next question is, what is the difficulties in terms of changing the mindset of the stakeholder in terms of BIM application? Sorry. So the second question is, sorry. What is? Yeah. So second, can you hear me? Yeah. So question is, what is the difficulties in terms of changing the mindset of stakeholders in terms of BIM application for the project? Changing mindset, yes. The main difficulties. I think we can say it's a problem of change resistance, but I think it's more the envy to change the mindset. I think it's a way, the change management is a way to go to something different, and we are each person is different to see this change management in his life or in his professional life, because it's really comfortable to continue as you always worked, and it's the reason why in my point of view, it's really important to accompany this change management and accompany human aspect, and don't hesitate to speak with all the actors and to reassure, to demystify the BIM aspect. It's not something magic or something really complicated in reality. It's just a different way to make a production, but you need some new skills, and it's not really difficulties, but you have to explain the most as possible what is BIM and what is the way to go to the BIM, and why it is important for your company or your project.
Yeah. Thì cái việc mà những cái khó khăn mà trong cái việc thay đổi nhận thức của mọi người thì nó đương nhiên đó là về cái sức ì của mọi người rồi. Thì tại vì cái đó thì ai cũng có. Và để mà thay đổi được cái sức ì đó thì đó là cái lý do mà vì sao cái mà tiến sĩ đang tập trung vào để mà tăng cường cái việc áp dụng BIM ấy, thì tiến sĩ bây giờ đang tập trung rất là nhiều vào cái thay đổi về cái humanity, tức là thay đổi vào con người nhiều hơn là nó là thay đổi vào kỹ thuật. Thì tại vì nếu như mà cái việc mà thay đổi ấy, nó được gọi là mọi người chấp nhận nó thì cái việc thay đổi cái nhận thức nó sẽ dễ dàng để mà thay đổi hướng đến việc áp dụng BIM hơn. Thêm vào đó nữa đó là cái để mà có thể hỗ trợ cho mọi người trong cái việc mà thay đổi cái nhận thức ấy, thì có thể cái việc đầu tiên đó là phải cho người ta được một cái gọi là một cái kiến thức cơ bản về mặt kỹ thuật trước. Cái tiếp theo đó là nếu như mà người ta có được những cái hiểu biết cơ bản về mặt kỹ thuật về việc áp dụng BIM rồi ấy, thì không cần phải chuyên sâu mà chỉ là cơ bản thôi, thì người ta có thể nhận thức được những cái hiệu quả, những cái benefit mà những cái ích lợi nó mang lại cho dự án ấy, thì nó sẽ hỗ trợ cho cái công tác và thay đổi nhận thức của mọi người. So the third question for you will be, could you please provide some BIM policies of the French government that you already adopt to promote the BIM application in the construction industry? BIM policies? We are working. Government. Yeah. To present them or to provide? I can present. Yeah. Okay. Yeah. So you can share your screen. So. Yeah, we have for the French government, we have different aspects. One of the national projects in BIM is BIM project 2022, yeah. And it's about the integration of BIM for small and medium enterprise mainly. Yeah. And we have another program. It's a national program, but not directly supported by the government. It's a research program named MIND. It's the BIM for infrastructure, and there is around 100 companies, French companies, who take part in this research program. And the purpose, there is different purpose, but in these purposes, there is different group about the IFC room in bridge infrastructure and tunnels. And the other groups are working more about BIM management with the infrastructure. And the last one are working about digital twin with BIM. Yeah. So we have these two main national programs, but the first one is about is really supported by government directly. The BIM program 2022, and the other part of this national program is about developing a BIM platform for small and medium enterprise that will be free for them. Yeah. Okay. So I can share my screen now. So this is the government program, right? Okay. Yes, this one. Yeah. Thì cái hiện tại ở Pháp thì người ta có một số cái dự án. Cái đầu tiên đó là cái dự án Plan BIM 2022 này. Thì cái này anh Bình có chia sẻ rồi, tức là hiện tại thì ở Pháp người ta đang tạo lập một cái hệ thống cơ sở dữ liệu dùng chung và nó free cho tất cả các công ty, và các công ty nào có thể đăng ký và sử dụng được, sẽ không phải đóng phí gì cả. Cái thứ hai mà một cái dự án này khá là thú vị ở Pháp, và nó cũng là một cái dự án
gọi là tầm quốc gia, nhưng mà nó lại không được triển khai bởi chính phủ, mà nó được sử dụng bởi nó được triển khai bởi các công ty, và các công ty này, các công ty thì sẽ tự nguyện tham gia vào đây, sẽ cùng đóng góp với nhau, và mọi người có thể vào đây. Và hôm trước em có vào ở đây thì em thấy tức là nó sẽ có một số cái publication ở của cái giai đoạn 1 của cái dự án, gọi là những cái dự án nghiên cứu. Mọi người thấy, em thấy cũng khá là nhiều những cái dự án nó khá là liên quan, và mình có thể sử dụng, ví dụ như là cost model hay là project review. Và đây là, và mọi người có thể tải hết toàn bộ những cái tài liệu ở đây xuống. Yeah. So the next question for you is what are the barriers for the construction companies in French to apply BIM? What are the main barriers? Yes. What is the main barrier of the construction company in French if they would like to apply BIM? Main barriers, I think it's more a point. It's a mindset problem, I think, for the CEO of the companies, because some CEO don't see the interest of BIM and see BIM only in cost view. Yes, the cost of the BIM is a question, but it's an investment. But you have to reflect it on a project or at the scale of the company, and not at the scale of only one what is the cost of the BIM. Because when you are operational in BIM, you make more gain than loss with this integration. And I think it's one of the first one I see. It's more the CEO or the general direction of the company. We don't see the real interest of we see only the cost approach. And I think it's the first one. The other one, I think there are some people who don't change their way of working, and it's real resistance in some companies. So you have to accompany the guy who are wanted to make the change. And when you have all guys who are making this change around you, you think a little bit different, and you feel finally you go to the change. Yeah, I think this the both main barrier is to resume. It's more human barriers than technological barriers. Yeah. Thì những cái khó khăn đó không những chỉ ở Pháp, nó còn ở EU cũng vậy, thì tức là ở châu Âu cũng vậy. Cái đầu tiên ấy thì nó sẽ liên quan đến cái việc hứng thú của tất cả các đơn vị tham gia BIM. Trong việc áp dụng BIM, đương nhiên thì ai cũng biết là cái việc BIM thì nó sẽ mang lại lợi ích, nhưng mà nó sẽ không có phải là mang lại lợi ích ngay, mà nó sẽ phải tốn các chi phí và các thời gian để mà mình có thể áp dụng được, chứ nó sẽ không có thể nào mà áp dụng được ngay. Đó là một cái khó khăn đầu tiên. Cái khó khăn thứ hai đó là ví dụ như là mình hiện tại một số bên thì đều vẫn, tức là đã có những cái hướng dẫn về áp dụng BIM rồi, nhưng mà một số người ta vẫn chưa hiểu rõ được, người ta vẫn còn rất là nhiều những câu hỏi. Tiếp đó là về lại về cái con người, tức là cái chuyện mà tại vì nếu như mà áp dụng BIM vào một cái dự án thì đương nhiên nó sẽ không phải là thay đổi mỗi cái những cái gì mà áp dụng BIM, mà nó sẽ thay đổi hoàn toàn cái cách thức mình làm việc, coi như là những cái cách thức mà mình trao đổi, cách thức mình gửi email hay là kiểm soát về khối lượng chi phí gì đó, tất cả nó sẽ thay đổi theo. Và đó là một việc nó đôi lúc nó sẽ khiến cho mọi người khá là chần chừ, và người ta muốn giữ cái cách làm cũ, cảm thấy an toàn và thoải mái với nó hơn. Yep, I think it is all the questions for today.
So, mọi người nếu như không có cái câu hỏi gì thì mọi người còn câu hỏi nào nữa không ạ? Okay. So Sylvian, so I think we have all the questions for today. Okay, thank you very much. Yeah, so we would like to thank you for your time and your preparation and your have a nice day or today. Nice end of day. Yeah, right. Okay, so we thank See you you and soon. goodbye. Bye bye. Yeah, Bye bye. yeah, see you. Yeah, yeah. Okay, vậy là chương trình hôm nay kết thúc. Em chào mọi người.